Là các bạn nhìn này, với cái Ctrl N thì chúng ta đã hiểu về bản chất rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ xóa đi này. Ví dụ trong những trường hợp như thế này, các bạn nhìn thấy không ạ? Khi mình đổ màu vào nhá, nhìn này, đổ màu này. Các bạn có nhìn cái vệt này chưa? Có nghĩa là chúng ta đổ màu không hết. Nên là để muốn hết được thì buộc này chúng ta phải dùng cái công cụ M này, chúng ta quét con nó. Nhìn quét con nó từ trên xuống dưới chưa? Và chúng ta buộc này chúng ta phải đổ cái màu đen vào bằng an đen. Thì tự khắc nó sẽ mất cái hình này của các bạn này, nhìn. Tích vào đây, mặt nạ nhá. Đổ màu này. Tôi sẽ chọn một cái màu đen xì nhá. Đổ màu bằng an đen. Nhìn thấy bên tay trái em mất chưa? Hoặc nếu mà bạn không muốn đổ màu thì bạn có thể dùng trực tiếp là bút B. Nhớ nhá, bút B. Và bút B lúc này thì chúng ta đang làm màu đen thì chúng ta tô đến đâu thì hình sẽ mất đến đấy. Có nhìn thấy chỗ này không? Có nghĩa là bản chất chúng ta hiểu màu đen là như nào, màu trắng như nào thì chúng ta cứ làm như này là được nha. Rồi, bây giờ sau khi làm xong thì bây giờ các bạn nhớ là các bạn phải tư duy rằng cái Ctrl N của chúng ta luôn luôn được hiểu là một lớp. Và đã là một lớp thì chúng ta sẽ áp dụng hòa trộn cho nó. Ví dụ chúng ta chọn vào file, chúng ta chọn vào Ctrl N nhá. Ở trong cái phần này thì các bạn sẽ chọn đến phần download cho tôi. Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn một cái chân dung hoặc là như thế nào đó tùy các bạn. Ví dụ tôi chọn vào cái số này. Đây ạ, các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn vào một cái tấm hình này nhá. Với một cái tấm ảnh như này thì các bạn sẽ buộc tôi sẽ làm một cái màu bằng cách là bình thường khi chỉnh màu thì thường người hay làm cái thao tác là Ctrl G. Nhìn Ctrl G chưa? Để nó không bị ảnh hưởng ảnh gốc nhá. Và thường sau khi làm xong này thì tôi chọn Image, tôi chọn vào Adjustment và tôi chọn vào biểu tượng là Ctrl gì? Ctrl N. Và tất nhiên là khi Ctrl N xong thì các bạn sẽ nhìn cho tôi cái biểu đồ là có thể là kênh red. Nhìn lên chưa? Màu đỏ của chúng ta đang làm sao ạ? Vàng của chúng ta đang lớn thì chúng ta có thể giảm đỏ để xanh nó tăng lên. Ví dụ chúng ta kéo đây. Hiểu chưa? Trước và sau này. Hiểu chưa? Phần thứ hai chúng ta có thể chọn vào green của chúng ta thì chúng ta có thể đẩy cái này lên một tí nữa và chúng ta đẩy cái này xuống một tí nữa để theo cái màu của chúng ta nhìn trước sau. Thấy chưa? Tiếp theo chúng ta chọn vào kênh blue của chúng ta thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái này thì chúng ta không phải chỉnh nữa, bởi vì cái này khi kéo xuống thì nó sẽ sao xanh, vàng sẽ tăng này, nhìn chưa? Còn cái này kéo ở đây thì nó xanh hơn này, nhìn chưa? Và tôi sẽ cần một cái cảm giác lạnh như này thì tôi sẽ kéo cái này lên. Và trước sau ấn OK. Nhìn chưa? Và trước sau này các bạn nhìn này, trước và sau. Đúng không ạ? Da sẽ trắng hơn và bớt vàng đi. Tiếp theo phần thứ hai là các bạn có thể chọn vào vị trí zone là Image, chọn Adjustment và tôi lại chọn vào Ctrl N như này. Thì theo thông lệ bình thường thì tôi vẫn chỉnh theo cái cách như sau, đó là tôi chỉnh theo miền liền cũng có thể được. Ví dụ lúc này tôi muốn ra sáng thì các bạn cứ đồng ý với tôi là đây là màu đậm, đây là màu trung gian và đây là sáng, thì tôi sẽ cầm tôi kéo này lên trên. Tôi kéo này lên trên như này được không ạ? Các bạn thấy nó trắng hơn chưa? Và sau khi trắng xong thì tôi sẽ cầm cái màu đậm tôi kéo xuống một tí nữa thì tôi kiểm tra trước sau. Đấy nha, thì các bạn có thể tăng độ sáng của cái đối tượng của chúng lên bằng cách này. Và sau khi làm xong thì các bạn, đây là một cái cách nhé. Nhìn này, trước sau của chúng ta nó có hình như này. Nhìn chưa? Và sau khi mà đã chuyển xong như này thì các bạn sẽ phải làm một cái thao tác như này cho tôi, đó là gì? Chúng ta có thể chuột phải chọn vào Blending Option. Và tất nhiên là chúng ta sẽ loại trừ là tôi muốn lấy màu trắng của trên da và tôi muốn lấy toàn bộ tất cả màu kia lại thì tất nhiên tôi sẽ dùng cái phương pháp lọc màu đậm. Bạn nhìn thấy da mặt bắt đầu tôi sẽ đi đến đây chưa? Và sau khi đến đây xong rồi giữ phím Man chúng ta kéo ra như này thì chúng ta sẽ có độ chuyển của da. Nhìn chưa? Và tất nhiên là sau khi chuyển của da xong thì chúng ta ấn OK này, nhìn này, trước sau này, nhìn này trước này. Nhìn thấy chưa? Đấy nhá, đây cũng là một cách. Nhưng mà cách bình thường thì người ta hay làm như sau. Các bạn để ý đây cho tôi này. Cách bình thường nhá. Đầu tiên bạn sẽ phải lấy được sắc độ của tấm ảnh của chúng tôi. Bước 1 là bạn ấn vào Ctrl G này. Sau khi Ctrl G xong thì bạn hãy chọn cho tôi thuộc tính đó là làm sáng ảnh. Đúng không? Dạy cái này rồi đúng không? Ctrl G làm lớp nữa chúng ta sẽ hòa trộn làm tối ảnh. Đúng không ạ? Và sau khi đã làm xong chúng ta hãy chọn thuộc tính là Fill bằng 50 thôi. Cả hai nhá, 50. Và cái này tôi cũng chọn là 50 cho các bạn. Và lúc này sau khi kiểm tra xong thì bạn muốn xem trước và sau chúng ta giữ phím Man phân tích vào đây. Nhìn nào ạ? Và tất nhiên là đây là trước và đây là sau thì nó đã có độ trầm cho thiết kế của chúng ta rồi, tất cả những hình ảnh này. Và sau khi làm xong tôi sẽ ép tất cả ba này trở thành một bằng Ctrl E.
Bước số 1 là chúng ta chỉnh toàn sắc độ. Bước số 2 là bắt đầu mới chỉnh chi tiết này. Các bạn nhìn vào đây cho tôi. Lúc này các bạn nhớ nhá, bình thường chúng ta chọn về image và adjustment và chúng ta chọn là Ctrl N như này. Nhưng nếu mà làm chuyên nghiệp thì người ta sẽ chọn qua đây. Nhìn thấy không ạ? Người ta chọn qua cái này chứ lại không chọn qua cái đầu tiên. Bởi vì khi chọn cái này xong thì nó tự sinh ra cho các bạn một layer mới. Nó tự sinh ra cho các bạn một cái mặt nạ mới. Và bạn chỉ việc chỉnh trên nó thôi. Nếu không thích bạn cầm cái đấy bạn ném đi. Chứ không phải là một cái ảnh gốc nữa. Nhìn thấy không ạ? Tôi sẽ chọn cho bạn là Ctrl N ở đây. Nhìn thấy Ctrl N chưa? Thì theo thông lệ bình thường này các bạn nhìn này. Ví dụ trong trường hợp này tôi không cần làm gì hết. Thì nó được hiểu đây là một tấm ảnh phía trên. Các bạn nhớ nhá. Nó sẽ được hiểu tấm ảnh phía trên. Chúng ta có thể làm sao tắt bỏ luôn. Không cần phải làm gì hết. Vậy thì cái này nó lúc này nó chẳng có tác dụng gì đúng không ạ? Nhưng lúc này các bạn nhớ cho tôi là từ cái biểu tượng này các bạn có thể chọn cả cái layer này hòa trộn cho tôi làm sáng ảnh. Và ngay tức nó sẽ hiểu giống như một đối tượng bình thường. Có nhìn thấy đối tượng người đó. Và cái đối tượng bình thường như này thì người ta sẽ có một cái thao tác như này cho các bạn. Bạn chuột phải chọn blending option giống như hôm trước tôi vừa làm cho các bạn phải nhân bản đó. Thì bây giờ không cần nhân bản nữa, không cần phải làm gì hết. Chúng ta ngồi chúng ta kéo đây. Đầu tiên chúng ta muốn chỉnh cái chân dung. Các bạn chân dung thì có rất nhiều kiểu nhá. Các bạn nhìn này, tôi kéo từ đây đến đây, tôi kéo từ đây đến đây và tôi kéo từ đây đến đây. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ kéo từ đến cổ đến má đến mặt như này. Tôi thấy nó hợp lý, tôi sẽ dừng lại. Và lúc này tôi sẽ dùng phím gì? Dùng phím Alt để kéo nó lại. Dùng phím Alt kéo lại. Và trong quá trình khi mà tôi dùng phím Alt xong thì tôi sẽ thấy là trông nó khá là được rồi đấy. Tôi sẽ cầm tôi kéo nha cho các bạn. Nhìn chưa? Và phải nhìn bằng mắt. Và sau khi nhìn mắt xong tôi kiểm tra trước sau. Trước sau ok này. Nhìn lại trước này. Sau này. Thì các bạn nhớ cho tôi là khi chỉnh như này thì buộc là các bạn sẽ phải nhân rất nhiều lớp lên để chỉnh ra một tấm ảnh nó đẹp. Thì ảnh số 1 tôi muốn lấy được cái mắt miếc các thứ thì tôi sẽ chọn cho nó cái mặt nạ. Đây đang là mặt nạ màu gì? Màu trắng. Tôi sẽ ấn vào Ctrl Y là mặt nạ màu đen để nó trở về ảnh gốc ban đầu. Và sau khi trở ảnh gốc ban đầu thì bây giờ tôi sẽ phóng to bằng Ctrl cộng lên một tí. Và lúc này tôi chọn vào bút B của tôi. Và bút B của tôi thì tôi sẽ tô sao? Tôi tô vào đây đúng không? Tôi ấn X này, màu trắng này. Và tôi sẽ tô rất từ tốn. Bởi vì là khi tô như này thì các bạn sẽ thấy là tôi làm chủ nó. Ví dụ tôi tô như này. Đây, đẩy tí này, chỗ này sáng tí này, chỗ này sáng tí này. Nhìn chưa? Ok, chỗ mặt cô gái tôi sẽ đẩy sáng như này, đẩy sáng dần. Nhìn thấy chưa? Tôi có đẩy sáng hết đâu. Nhìn trước sau này. Thấy chưa? Ok, phóng to. Phần gen này tôi sẽ đẩy dần lên. Tôi cũng đẩy dần lên cho các bạn. Chứ không phải là tôi đẩy một phát là nó sẽ sáng quắc đâu ạ. Trước sau chúng ta sẽ chỗ bàn tay chúng ta kéo ở đây. Trước sau. Mọi người nhìn thấy không ạ? Có nghĩa là chỉnh cái này nó sẽ chỉnh từng tí một. Nếu mà chúng ta biết cách nào. Hiểu cái này chưa? Rồi phần thứ hai, sau khi đã chỉnh xong thì chúng ta lại tiếp tục lại nhân bản nhé. Các bạn nhìn này cho tôi này. Tôi lại chỉnh vào tiếp theo một cái Ctrl L này cho các bạn nhìn thấy không ạ? Và sau khi Ctrl L xong thì các bạn lại tìm hiểu cho tôi một cái thao tác nữa là gì? Tôi lại tắt bỏ đi và tôi lại chọn hòa trộn làm sáng ảnh tiếp phần thứ hai. Với cái phần này thì các bạn lại phải chuột phải chọn là blending option và lúc này tôi chỉnh cái phần tay, tôi lấy phần tay nhá. Trên tôi lấy phần má rồi thì dưới tôi lấy phần tay. Nha, nhìn thấy chưa? Bạn nó lấy phần tay đến đây hay là đến đâu hay đến đây nhá, nhìn chưa? Chúng ta giữ phím Alt cho tách bỏ cái này ra. Và tay vào phần ngực của các bạn thì bạn sẽ lấy cái này, được chưa? Nhìn trước sau này. Thấy chưa? Và lúc này tôi được quyền này ấn vào đây lại Ctrl Y ngắn, nhưng lúc này tôi dùng bút B tôi tô này vừa phải ra. Tô vào đây, tôi tô vào đây, tôi tô vào đây, tôi tô vào đây, nhìn trước sau này. Có nghĩa là các bạn muốn lấy bao nhiêu phần đấy là việc của các bạn. Rồi. Tiếp theo tôi lại ấn vào Ctrl G tiếp theo một lần nữa nhá. Các bạn nhìn này, tôi lại tiếp theo chọn vào đây là Ctrl gì level này, tôi lại chọn vào thuộc tính để làm sáng ảnh. Và trong phần sáng này tôi lại chuột phải chọn là blending option và cũng tương tự như vậy tôi sẽ loại trừ, tôi lấy phần quần áo này. Các bạn có nhìn thấy quần áo tôi đang như này không? Tôi giữ phím Alt tôi tách bỏ từ đây đến đây. Để tôi kiểm tra trước sau này. Nhìn chưa? Ok nhá, nhìn lại trước sau này. Được chưa? Và lúc này tôi lại ấn vào đây Ctrl Y ngắn lại chọn vào bút B. Và bút B thì tôi thích tô chọn làm đấy việc của tôi, chỗ này một tí, chỗ này một tí, chỗ này đường quần áo một tí, phóng to này. Nhìn chưa? Đấy, chúng ta sẽ ngồi chúng ta chỉnh cái này cho tôi.
Thấy chưa? Ít quần áo. Ngược lại, sau khi đã làm xong thì chúng ta phải ngồi, chúng ta lại chỉnh tiếp theo một lần nữa, lại chọn vào đây. Tôi lại chọn vào biểu tượng lại Ctrl N tiếp cho các bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta lại chọn vào hòa trộn, đó là làm thuộc tính đã multi. Nhìn multi chưa? Thì với cái multi này người ta làm được cái gì? Tôi lại chuột phải, tôi lại chọn blending option và lúc này tôi loại trừ sáng. Bạn có thấy là tôi loại trừ sáng không? Và đến đây chẳng hạn, ví dụ tôi kéo từ đây đến chỗ này đúng không ạ? Tôi giữ phím man này, các bạn nhìn này, tôi kéo đây, tôi kéo tách ra. Được chưa? Và sau khi tôi kiểm tra xong, tôi kiểm tra trước sau này, nhìn thấy chưa? Thì cái phần tối nào là cái phần quan trọng của các bạn thì các bạn hãy chọn cho tôi lại Ctrl Y ngắn tiếp theo một lần nữa như này đúng không? Lại tiếp tục phóng to. Bây giờ mới là cái câu chuyện của chúng ta nhấn nhá một tấm ảnh là B, chúng ta sẽ cầm như này, ấn vào đây đúng không? Tô vào đây, nhìn chưa? Và tô nó từ tốn thôi, vừa thôi, như này. Ok, phóng to này, cổ này hơi đậm một tí này, chỗ này hơi đậm một tí này, chỗ này tối hơn tí này, trước sau này. Các bạn có nhìn cây của tôi chưa? Có nghĩa là khi mình muốn làm đẹp hay không thì phải ngồi mất công làm này, nhìn này, chỉnh nha một tấm ảnh của chúng ta làm poster thì chúng ta phải ngồi, chúng ta phải chỉnh cái độ này phải tối thêm một tí nữa này. Nhìn trước sau này. Tiếp theo là phần này chúng ta sẽ ngồi chúng ta chỉnh này. Được chưa? Đấy, ngồi thì làm ra một cái poster, một cái gì đó phóng to này, cái này tối lên một độ này. Nhìn chưa? Phóng to này. Rồi vành này chắc là tối thêm độ này, trước sau này. Các bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này tôi sẽ đẩy lên đây, tôi sẽ lấy độ bên này, tôi lấy độ bên này. Phần bộ độ bên này tôi sẽ sao chỉnh cho nó tối lên để nó đẩy sâu cái phần này lên. Đấy, có phải là lúc nào nhìn chưa? Tấm ảnh của chúng ta nhé, trước sau này, trước này. Các bạn nhìn chưa? Có nghĩa là khi mà mình làm thì mình phải gợi tất cả những sắc độ của đối tượng của chúng ta nó sẽ như vậy. Xong chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm trước sau xa gần. Ở đây chúng ta có rất nhiều kiểu cho các bạn. Ví dụ sau khi đã làm xong này thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, và lúc này chúng ta thực hiện thao tác là Ctrl Shift Alt C. Đây, quên mất. Chúng ta chọn vào Ctrl Shift. Ctrl Shift Alt E nhé, các bạn nhớ nhá. Ctrl Shift Alt E là chụp màn hình này, nhìn thấy chưa? Hoặc là các bạn có thể chọn vào Image, chọn vào gì? Edit này, chúng ta chọn vào đây, Upload Image nhá, nhìn thấy chưa? Lập ra một layer mới đối với những bạn nào dùng máy Mac nhá. Tôi chọn vào Image, tôi chọn vào Upload Image, nhìn thấy chưa? Cái Upload Image này nó sẽ khiến cho các bạn làm một cái thao tác như sau là: một là chúng ta sẽ chỉnh gần thì rõ nhưng mà xa thì mờ. Thì chúng ta có thể có lệnh filter, chúng ta chọn vào filter gallery và chúng ta chọn vào dạng tiếp theo là cái này. Đây là dạng khi tích vào đây thì các bạn sẽ có lưới vòng ngang này. Đây là hình tròn nhé, nhìn thấy hình tròn chưa? Rồi tôi Ctrl Z lại này. Filter, chúng ta chọn vào filter gallery và chúng ta chọn vào tip, nhìn thấy chưa? Cái này nó sẽ có giá trị làm sao? Chỗ này rõ và tất cả những này sẽ bị mờ. Và cái này nó cực kỳ tốt cho những bạn nào mà chụp ảnh đường phố. Em biết cái con ngõ không ạ? Thì có phải cái đầu ngõ thì có phải mình đứng đấy thì phải rõ, mà xa nó phải mờ không ạ? Thì nó tự chia cho các bạn cấp độ. Nhưng lúc này tôi sẽ là chơi tròn xong, tôi kéo toàn bộ tất cả những này xuống dưới để cho phần phía dưới rõ và cái phần này sẽ ám giáo. Cầm đây. Các bạn nhìn này, tôi kéo đến đâu thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái này hình nó sẽ mờ xuống đúng không? Thậm chí là tôi có thể dịch chuyển nó xuống đúng không ạ? Đây, Ctrl Z lại cho các bạn. Đây, chúng ta sẽ dịch chuyển xuống dưới nhá. Các bạn có thấy là gần thì rõ, là xa thì nó phải mờ. Chỗ này là rõ đúng không? Nhưng mà xa thì có phải nó sẽ như này không? Đấy nhá, rõ đây. Vậy thì các bạn có thể cầm các bạn kéo xuống dần tiếp theo một lần nữa cho tôi. Đấy, tôi sẽ đẩy lui xuống phần phía dưới để tôi sẽ làm mờ cái phần hậu kỳ. Có nhìn này chưa? Ok, chúng ta cầm này, chúng ta kéo đây và chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo đây. Đây là phần rõ của chúng ta và chúng ta được quyền tăng cái blur lên để cho nó nhòe tí nữa. Nhìn này chưa? Sau khi đã làm xong nhòe xong như này thì các bạn chỉ cần làm mỗi thao tác cho tôi thôi. Đó là gì? Chúng ta ấn OK. Thì rõ ràng đây là một tấm hình phía trên nó rõ đây và gần mờ xa đúng không? Chúng ta chỉ việc làm mỗi thao tác là gì? Tạo ra một cái mặt nạ. Biết mặt nạ chưa? Và mặt nạ lúc này thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi dùng một cái màu đen là E. Và tôi dùng cái bút nó rất từ tốn như này, là rơi tầm khoảng 50, tôi tốn đầu thủng đấy thì có phải nộ dưới ảnh không? Thì tôi như này này. Tô cái này phải khéo nhá, các bạn nhớ nhá. Đây là gọi là bước thô thì mình làm như này đã. Nhìn chưa? Phóng to này. Thu nhỏ này.
Tô mặt này, tô mặt này, tô mặt này, tô mặt này. Các bạn biết tại sao tôi đặt 59 không? Bởi vì khi đặt 59 thì nó rất là dễ khi mình làm, mình kiểm soát nó. Nhìn chưa? Tất cả những này tôi sẽ cho rõ dần lên. Ok, cho rõ dần lên. Ở đây người ta xử lý qua 2 công đoạn nhé, các bạn nhớ cho tôi nhá. Nhìn thấy chưa? Ok, tôi sẽ chọn ở đây rõ phần này đi ạ. Được chưa? Tô cái này thì chắc ai cũng biết rồi. Tóc tai như này. Ok, chọn ở đây, chọn ở đây, chọn ở đây, chọn ở đây, chọn ở đây. Chưa? Đấy thì các bạn nhìn này, với một cái ảnh như này thì chúng ta đã tạo ra xa gần cho một tấm ảnh của chúng ta. Nhưng lúc này các bạn sẽ thấy rằng là trong cái bút của chúng ta nó còn một cái cực kỳ quan trọng nữa. Đó là thuộc tính làm mờ theo từng phần. Mà làm mờ theo từng phần nó nằm ở đâu? Nhìn thấy cái này chưa? Có nghĩa là cái này là cách xử lý về sau nhá. Và tất nhiên cái này là xử lý trên lớp ảnh gốc, chính là cái ảnh mà ảnh dưới này này, chứ không phải ảnh trên đâu. Ảnh trên là làm nhòe rồi, đúng không ạ? Thì các bạn nhìn này, tôi sổ xuống cho các bạn xem nhé. Tôi sẽ chọn vào vị trí đó là cái bút. Và cái bút này bạn sẽ có cái áp lực trang này càng cao thì độ mờ càng lớn, thì tôi sẽ thu nhỏ ra. Tôi tô qua đến đâu thì hình nó sẽ mờ đấy nha. Tô qua đến đâu hình nó sẽ mờ đấy cho các bạn. Quên mất chúng ta đang dùng trong gì, phải dùng trên thằng này. Tô này, nhìn này, ống to này, nhìn này chưa? Tô nhá, tô này, tô càng nhiều thì bị nhòe càng nhiều, nhìn thấy chưa? Nhìn này, tô này, thấy mờ chưa? Ok, đây là gọi là làm mờ theo cách mà chủ định, có nghĩa là tô đến đâu mờ đến đấy nhá. Tô chỗ này mờ này, được không ạ? Rồi, thu nhỏ đầu bút lại. Nè, thấy chưa? Rồi, chỗ này chúng ta cũng làm nhòe đi, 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 nhìn thấy chưa? Đấy, thì tự nhiên là cái hình của chúng ta nó sẽ hợp lý. Ok, tiếp theo tôi sẽ tích vào đây, tôi tích vào đây cho các bạn. Tiếp theo tôi sẽ tích vào đây. Đây là làm mờ đường biên nhá. Bạn tô vào đâu thì mờ sẽ đến đấy. Rồi, xong cái này thì chỗ này rõ này, nhìn thấy chưa? Tô đến đâu nó cũng mờ này, nhìn chưa? Nhưng mờ lúc này thì chúng ta sẽ làm rất là kỹ. Trong cái phần này nó phải áp dụng cả hai bên. Chỗ này tôi sẽ làm mờ nhòe nhòe đi cho các bạn. Bởi vì nhiệm vụ của chúng ta là làm cái gì cũng phải để ý cái chỗ này. Chúng ta sẽ tô vào đây thì tự khắc nó sẽ hợp lý ngay, nhìn thấy chưa? Nó sẽ chuẩn ngay cho các bạn ngay. Tại vì khi mà chúng ta tô mà chúng ta tẩy cái phần viết trên mà không kỹ là ngay tức là sẽ bị nổ ngay là chúng ta đang làm hiệu ứng. Ok, chúng ta sẽ tạo đây. Các bạn hiểu cái này chưa? Và thậm chí cái này nó cũng có một cái hay cho các bạn là gì? Khi bạn sẽ phóng to này lên cho tôi và tô này, nhìn chưa? Tô này. Và thậm chí là tô thẳng trên gốc này, nhìn này, tô này. Nhìn chưa? Ở đây là rõ mà, chỗ này có thể mờ được không? Nhìn này. Đấy, tô vào đây, tô vào đây, tô vào đây, tô vào đây. Rồi. Chúng ta sẽ tô rất kỹ cái phần này và chọn xuống dưới ảnh gốc nhá. Lại tiếp tục tô tiếp, tô tiếp, tô tiếp, tô tiếp. Đây. Đây, cái nền của các bạn là chỉ phóng như này thôi. Và tất nhiên là bạn tô qua đến đâu thì hình nó sẽ mờ đấy. Nếu bạn tăng cái này giá trị càng cao thì làm sao tô càng mờ, càng nhanh mờ. Nhìn đó. Rồi tiếp theo sang phần này tô ở đây cực kỳ nhanh mờ luôn. Đấy, thì các bạn cứ tô này cho tôi một lúc sau nó sẽ hết này. Đấy thì vậy đây là một cái tấm ảnh mà chúng ta đã làm gần như tương đối rồi. Các bạn giữ phím An này, trước này, sau này, trước này, sau này. Nhìn chưa? Thì đây là một trong những cái cách mà chúng ta có thể làm mờ hậu kỳ, là gần thì rõ, xa thì mờ. Và tất nhiên là trong cái phần này thì người ta cũng có một cái lệnh nữa cho các bạn. Bạn hãy chụp màn hình cho tôi bằng Ctrl Shift Alt E, Ctrl Shift Alt E này. Nhìn chưa? Và đã là Ctrl Shift Alt E thì các bạn có những cái cách như sau. Ví dụ có những người bạn là thấy em muốn thay đổi cái tông màu, có thể được không ạ? Thì buộc là các bạn sẽ phải làm một cái thao tác này cho tôi nhá. Nhìn này, buộc là phải đồ pen, đồ lại quần áo. Có nhiều người muốn thay quần áo, thay bằng cách nào thì chúng ta lại tính sau. Nó không giống như những cái tiêu chí này. Nhìn này, ví dụ bạn lập lên một cái layer mới và bạn chỉ vào cái màu của chúng ta thì chúng ta cũng có thể chỉnh được. Nhìn nhá. Và tấm ảnh của chúng ta thì cũng có thể chọn vào đây, lại chọn vào level tiếp theo một lần nữa. Thì đây là phần gì? Tối, kéo phần tối xuống. Cái này kéo này, một này để sáng, cái này kéo này xuống này sẽ đậm hơn này, cái này đẩy sáng lên tí này để tương phản này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Có nghĩa là bản chất cuối cùng thì chúng ta sẽ làm ra một tấm ảnh nó như thế này.
Và bây giờ chúng ta có nhiều người là bảo là em muốn đặt ra cái ảnh màu nó sẽ phải khác đi hay cái nào đó, thì buộc là bạn sẽ phải nhớ lại cái thao tác cho tôi, đó là gì? Chúng ta lập ra một layer mới. Và cái này thì các bạn biết là bút B của chúng ta là tô đến đâu thì hình sẽ được đến đấy, đúng không? Hay còn nhớ cái lệnh gì ạ? Lập ra một gradient, lập ra một layer mới này, đổ một cái màu nâu như này, đúng không? Còn nhớ cái đổ màu nâu này không ạ? Phủ lên nhá. Sau đó chọn vào hòa trộn nó là gì? Huê, đúng không? Đúng như này chưa? Và cái huê như này mà bạn thấy là cái tông màu, tại vì là tôi đang muốn là theo tông này thì tôi có thể giảm cái phin xuống, đúng không em? Nhìn chưa? Hiểu cách này chưa? Và chúng ta có thể là phủ được cái màu đấy trước sau này, nhìn này, trước này sau này, đây ạ. Phủ bao nhiêu phần trăm đấy là do các bạn nhé. Các bạn nhìn này, kéo đây kéo nữa này, nhìn thấy trước này, sau này, nhìn thấy chưa? Và sau khi phủ xong thì các bạn nhớ là cho các bạn có thể dùng tẩy gì đấy tùy các bạn, nhưng mà tóm lại thì chúng ta sẽ làm ra một cái thứ như thế này, được không ạ? Nhưng còn muốn mà tông màu của lá cây nó thay màu hay như nào đó thì chúng ta sẽ phải chỉnh bằng cái khác, không thể chỉnh cái này được. Ok, xong chưa? Tiếp theo, phần bây giờ thì Ctrl N chúng ta sẽ giúp ích cho cái việc thứ hai, đó là gì? Thay màu áo của đối tượng. Các bạn ghi đi, thay màu áo của đối tượng như sau. Ctrl N. Thay màu áo của đối tượng. Lúc này thì chúng ta sẽ bật đến một cái màu áo, có thể là một cái màu áo như thế này. Với một cái màu này thì các bạn buộc là các bạn sẽ phải có nghĩa là giống như mình làm mock up hay cái gì đó, thì bạn có thể quét qua để lấy toàn bộ cái áo của chúng ta đặt như này được không? Nhìn thấy cắt được cái phần áo chưa? Xong phần này nhá, các bạn lưu ý cho tôi là tôi chỉ cần ấn vào Ctrl G là một nấc thì tự khắc tôi có hai cái áo, đúng không? Nhưng hai cái áo phải loại trừ cái tay, đúng không? Tôi tạm thời tôi tắt mắt cái tay này đi, tôi có cái áo chưa? Lúc này các bạn sẽ làm cho tôi mấy cái thao tác như sau, là tôi sẽ dùng pen để tôi đồ lại những cái phần không cần thiết. Ví dụ tôi phải loại trừ cái da, đúng không các bạn? Đúng không? Ok, tích vào đây, tích vào đây. Chúng ta sẽ làm sao? Giữ phím man, chúng ta tích vào đây một điểm nữa ở đây. Ctrl Enter và tôi tự xóa cho các bạn xem, được chưa? Và tất nhiên cái tay này tôi cũng xóa luôn. Đấy, các bạn đồ này cho tôi. Nên là khi mà người ta muốn làm chỉnh màu ấy, nó có được áp dụng rất nhiều chiêu thức. Ví dụ như là có những cái thì người ta lấy sản phẩm, nhưng có những cái thì chúng ta chỉ chỉnh màu của cái ảnh thôi. Nên là tùy nhá, được chưa? Ok, chúng ta tích vào đây. Chúng ta sẽ cắt vào ở đây. Rồi Ctrl Enter và tôi xóa nốt này. Thế là các bạn nhìn thấy cái áo chưa? Thì ở đây nhá, nhìn này, để muốn thay đổi được màu áo cho đối tượng thì việc đầu tiên là bạn sẽ chơi một cái trò như sau cho tôi. Rõ ràng các bạn có nhìn thấy cái hình này chưa? Đúng chưa? Muốn thay màu cho nó thì chỉ có một cách, đầu tiên là các bạn sẽ chọn cho tôi là gì? Ví dụ nhá, tôi ấn vào Ctrl G này, tôi có hai cái lớp này, đúng không? Và cái lớp này thì tôi chỉ cần phủ cho nó một cái màu thôi. Phủ nó cho nó bằng cái màu như thế nào? Ví dụ tôi sẽ chọn cho nó một cái màu vàng đi. Và lúc này bạn khóa nền lại cho tôi và chỉ việc đổ màu cả thẳng trực tiếp như này, đúng không ạ? Thì chúng ta chỉ việc làm sao sổ xuống và chọn cho nó một cái hòa trộn là color như này, đúng không? Thì nó ra màu vàng, đúng không em? Có đúng không ạ? Nhưng mà các bạn có thấy là cái màu vàng nó đang gặp vấn đề không ạ? Có nhìn chỗ này chưa? Nó không phải ra đúng màu vàng sáng trưng của chúng ta. Thì buộc là chúng ta phải làm một cái nào? Đây tôi sẽ khóa nền này, tôi sẽ bỏ lại cho các bạn nhìn. Với những cái màu như thế này, tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi thuộc tính, đó là gì? Trở về định dạng đen trắng. Ctrl G. Nhìn chưa? Sau khi Ctrl G xong thì bạn tắt bỏ cái layer dưới đi để cho làm sao? Để tí nữa tôi còn lấy cái này tôi lại làm cho các bạn kiểu khác. Trên này, Tuấn vào Ctrl Shift U. Cái Ctrl Shift U này đen trắng không? Ctrl Shift U này biến thành đen trắng. Và lúc này các bạn hãy chọn cho tôi đó là gì? Ctrl L trực tiếp cho nó. Ví dụ Image, chọn Adjustment và chọn vào Ctrl L như này, thì có phải ở đây nó có một cái lệnh sau cho các bạn, đó là phần Option. Nhớ nhá, muốn thay màu phải chọn Option này.
Và sau khi chọn option xong thì ở đây nó có cái thuộc tính cho các bạn là bạn tích vào đây cho tôi, nó gồm có 3 loại màu. Đây là màu đậm, còn đây là màu trung gian, tôi sẽ chọn màu vàng. Được chưa? Và tiếp theo cái màu này tôi sẽ chọn vàng được không? Ví dụ thử nhá. Nhìn chưa? Các bạn này hiểu của tôi chưa? Vậy thì trong trường hợp này nếu mà tôi chọn vào cái đây là vàng nhạt như này được không ạ? Vàng như này được không ạ? Tiếp theo tôi sẽ chọn vàng này là vàng nhạt hơn như này được không ạ? Và cuối cùng này chúng ta sẽ để trắng như này được không ạ? Các bạn có nhìn đến cái này của tôi chưa? Và sau khi đã rơi vào trường hợp như này thì các bạn nhìn này, tôi ấn OK này, thì tôi có thể điều chỉnh sắc độ bằng cách tôi kéo vào đây và tôi đẩy cái này lên được không ạ? Tôi đẩy cái này lên được không ạ? Và tôi kéo như này được không ạ? Các bạn hiểu cái cách chưa ạ? Có nghĩa là sau khi bạn làm xong thì bạn vẫn phải điều chỉnh sắc độ này cho tôi được không ạ? Nhìn này, đẩy sáng này, đẩy tối này, đẩy sáng này, đẩy tối này. Và tất nhiên nó sẽ có cái này đúng không các bạn? Nhìn thấy chưa? Và lúc này sau khi làm xong thì bạn sẽ có một cái màu mới cho các bạn, nhìn thấy chưa? Hiểu cái này chưa? Chứ còn nếu mà bạn dùng chỉnh không ấy là nó không ra nhá. Được chưa? Đây là một cách nhá. Được chưa? Cách thứ hai này, bạn vẫn là tấm ảnh này, nhìn thấy ảnh này chưa? Thì cái việc thay màu cho một tấm ảnh tốt nhất hiện tại bây giờ người ta đang dùng gradient mask. Nghĩa là sao? Nhìn nhá. Các bạn có đồng ý tôi đây là gradient mask không ạ? Màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh, đúng không ạ? Thì bạn tích vào đây cho tôi, ngay lập tức nó trở thành cái gì ạ? Cái gradient này của chúng ta đang bị làm sao hả? Bị ngược, thì chúng ta sẽ chọn vào đây basic đã. Nhìn thấy đen trắng chưa? Màu đen vào màu đen tấm ảnh, thì trong trường hợp này các bạn sẽ tích vào đây cho tôi màu thứ hai là màu vàng. Có nhìn thấy màu vàng không ạ? Thứ ba là bạn sẽ làm sao? Cái màu vàng này tôi sẽ chọn như này rồi, nhưng cái màu vàng thứ ba tôi sẽ chọn làm sao? Nó phải là một màu vàng chanh, chẳng hạn như này. Nhìn thấy chưa? Vậy bạn muốn là thay đổi cái màu này nó sẽ khác đi, thì ví dụ bạn có thể chọn là tông màu nâu vàng như này được không ạ? Nhìn thấy chưa? Thì cái này nó sẽ rất là tốt cho các bạn, là bạn chỉ cần kéo lại cho tôi một tí chỗ này, và lúc này cái phần màu đậm nhất thì tôi sẽ để vẫn là màu đậm hơn nhá. Tôi sẽ kéo xuống đây cho các bạn nhìn này, nhìn chưa? Bắt đầu ngồi kéo này, kéo để xem được cái sắc độ này, nhìn thấy chưa? Ok, cầm cái kéo đây thì làm như này nhé, bạn yên tâm một điều rằng không bao giờ phải sợ luôn. Chúng ta vẫn có thể chọn bất cứ màu nào này. Sau khi làm xong, nhưng mà các bạn có thấy nó áp dụng cho toàn bộ ảnh không? Thì các bạn trừ cho tôi là trừ cái thằng dưới đi, chỉ có mỗi cái áo thôi, tích vào đây chỉ có áo thôi. Nhìn đi, tích vào đây chưa? Có nghĩa là nó chỉ áp dụng cho layer dưới thôi, chứ không áp dụng cho toàn bộ tất cả layer. Và sau khi làm xong thì các bạn có thấy là cái ảnh này đang thiếu sắc độ không? Nhưng nhá, nó thiếu độ sáng nhưng sắc độ ok. Vậy thì có thằng nào chữa được thằng này không? Thì chỉ có mỗi thằng đó là Ctrl Z, đúng không? Ctrl N. Thì bây giờ Ctrl N như này thì các bạn có thấy là ở đây tôi kéo như này thì có phải sáng không? Cái này kéo tối không? Và cái này kéo sáng không? Các bạn có thấy không? Ảnh của tôi xong rồi đấy. Và để muốn làm ra một cái màu vàng như này thì buộc phải là áp dụng hai chiêu thức, đó là gradient mask, phần thứ hai là Ctrl N đấy. Thì các bạn có thấy là tôi muốn thay đổi màu gì chả được. Bây giờ bạn muốn thay đổi màu gì tôi cũng làm được luôn. Nhìn nhá, tích vào xong này, nhìn này. Các bạn chỉ cần tích vào gradient mask và bắt đầu thay đổi. Ví dụ cái màu này tôi không thích màu này nữa, tôi thích màu nó là tím. Nhìn thấy tím đậm chưa? Một thằng. Tiếp theo tím thứ hai nhạt hơn. Thấy chưa? Ra ngay. Thấy chưa? Và cái cuối cùng là không, cái này không phải là vàng đâu, mà cái này phải là tím hồng. Đi theo đúng sắc độ, và cuối cùng là cái này phải là trắng. Các bạn có thấy này, áo của chúng ta nó sẽ đầy đủ khối không? Và bây giờ nó đã nguyên bản rồi. Hiểu cái này chưa? Và sau khi đã làm xong được toàn bộ đối tượng thì các bạn có thể làm sao? Chỉnh cho tôi bằng cách đây này, nhìn này. Hiểu cách thay màu chưa? Hiểu chưa? Có nghĩa là mình áp dụng thì mình sẽ làm theo cách này. Tiếp theo F12. Nó còn một cái phần nữa là chỉnh sắc độ cho cái tấm ảnh của các bạn, thì bạn phải làm cho tôi một cái cách là gọi là bán chuyên. Bán chuyên nghĩa sao? Ví dụ các bạn thấy cái ảnh này nó đang, bạn phải chỉnh khoảng 5-6 cái ảnh khác nhau mà giống hệt nhau, thì bây giờ làm cách nào? Đây, các bạn ghi cho tôi cái đoạn này nhá. Nhìn này, tôi tắt bỏ cái này đi. Tôi sẽ tắt bỏ cái đoạn này đi. Nhìn này chưa?
Ví dụ trong trường này tôi muốn chỉnh sáng tối cho tấm ảnh thì bắt đầu tôi sẽ dùng cái biểu tượng đó là Ctrl gì? Ctrl N, được chưa? Tôi sẽ dùng một thao tác như sau là gì? Tôi chỉnh vào đây. Tôi cầm này, tôi kéo này, red này, thiếu tối này. Cầm này kéo thiếu tí nữa là green này. Tiếp theo tôi sẽ chọn vào kênh blue này, tôi sẽ cầm tôi kéo vào đây, tôi kéo vào đây. Các bạn nhìn này chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong các bạn có nhìn thấy trước sau này. Nhìn chưa? Phần thứ hai tôi lại chỉnh vào thêm một độ nữa này, tôi sổ xuống tôi chọn vào màu thứ hai đó là Neville thì tôi sẽ chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh. Được không ạ? Và sau khi hòa trộn làm sáng ảnh thì tôi được quyền là chuột phải blending option và tôi thực hiện thao tác là chỉnh cho nó lấy chỉ phần gợi sáng thôi. Ok, tôi lấy phần gợi sáng trên mặt. Được chưa? Và tôi giữ phím Alt tôi tách bỏ cái này nè, được chưa? Được chưa? Và sau khi đã làm xong các bạn có đồng ý với tôi là tôi có hai cái layer này không? Tôi chơi một cái trò như này các bạn để ý này. Nếu áp dụng trên nhiều ảnh mà dạng theo kiểu dạng bán chuyên, tôi không phải là chơi một phát là cho 50 cái ảnh nhá. Thì các bạn nhìn này, tôi chọn vào đây, tôi ấn vào Ctrl G cho tôi cái. Cần nhìn cái Ctrl G group chưa? Thì cái phần này gọi là chỉnh màu tự động đấy. Chỉnh màu tự động bán chuyên. Có nghĩa là cái này nó áp dụng cho một tập ảnh này đúng không? Nhìn thế này chưa? Tôi ấn vào Ctrl O. Tôi sẽ chọn vào ảnh số 2 là ông này đúng không? Enter này. Có nhìn ảnh số 2 chưa? Thì có phải ảnh số 1 và số 2 đều chụp cùng một không gian là chụp cùng một con người không? Các bạn chỉ cần làm cho tôi thao tác này thôi, đó là gì? Bạn có nhìn thấy biểu tượng gạch ngang này không ạ? Sổ xuống, ở đây nó có một lệnh là duplicate group. Có nghĩa là mang cái group này sang thằng kia thôi. Là nó tự chỉnh như vậy cho mình. Được chưa? Ấn vào đây. Thì các bạn có đồng ý với tôi là cái ảnh của chúng ta tên là gì? Đây là tên là đây, tôi sổ xuống tôi có tên gì? Nhìn thấy chưa? Các bạn có nhìn thấy cái 93 bên cạnh là cái này không? Nhìn 93 là thằng này. Thì là tên là 93, ok, phát tự khắc nó mang cả cái group này sang bên này, chỉnh màu luôn cho các bạn. Ok, xong rồi. Nhìn kiểm sang 93 nhá. Nhìn này chưa? Nó nhìn thấy 93 thôi chưa? Tự hiểu cái này chưa? Ctrl O này, tiếp tục nhá, một lần nữa nhá. Các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào đây, tôi có cảnh thứ ba là cái này đúng không? Rõ ràng như này chưa? Thì lúc này bạn chỉ cần chọn vào đây, bạn lại chuột phải cho tôi. Ví dụ trong trường hợp này, bạn tích vào đây. Bạn giảm cái phin này của nó đi, giảm một khoảng độ là từng hình như này. Nhìn thấy chưa? Trước sau này. Để kéo này tí nữa cho các bạn dễ nhìn hơn. Đấy nhá. Nào, chúng ta lại chọn vào duplicate ra. Và sau khi duplicate xong thì tôi sẽ chọn xuống cái số 7 và tôi ấn ok này. Bên này tự có, nhìn trước sau này. Hiểu cái mà tại sao người ta thu thập tài liệu chưa? Có nghĩa là khi mà trước một cái ảnh bạn hãy ngồi bạn chỉnh cho nó thật là đẹp thành một cái thư viện của các bạn thì bạn có thể làm group được không? Được chưa? Thì bạn có thể chọn những cái tông màu mà bạn làm mất công ấy, mà bạn làm đẹp ấy thì bạn nên group nó lại, cũng là một cách để mà chúng ta tận dụng nha. Thì với cách như này thì các bạn nhìn da của chúng ta sẽ được nhảy, nhìn chưa? Nó sẽ vàng hơn theo cái cách của chúng ta đang ngồi chỉnh, được chưa? Tiếp theo trong cái phần trong cái phần hình của tiếp theo chúng ta nhá, các bạn sẽ nhìn này, lúc này chúng ta sẽ có một cái lệnh đó là Ctrl M. Các bạn ghi Ctrl M. Tôi sẽ ấn F12 lại cho các bạn. Nào, ấn Ctrl M. Ctrl N thì chúng ta đã đi qua rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ học Ctrl M này. Ctrl M nó khác với Ctrl N nó ở chỗ nào? Ý mình. Đây ạ. Với cái Ctrl N nó hoạt động giống hệt như là Ctrl gì? Ctrl M hoạt động giống hệt như Ctrl M bởi vì nó có những cái thao tác như sau cho các bạn nhìn này. Sổ xuống. Các bạn có nhìn thấy nó vẫn đi theo kênh màu ạ. Red, Green, Blue, nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là ở phần trên cùng nó sẽ như này rồi. Thì tôi chia sẻ cho các bạn nhìn nhé. Khuôn số 1, khuôn số 2, khuôn số 3, khuôn số 4. Thì khuôn số 1 này nhìn thấy chưa? Đây này. Cái giá trị của chúng ta là gì? Đây tôi bật cái này cho dễ này. Image tôi chọn vào đây rồi tôi chọn vào Ctrl M như này. Nhìn chưa? Thì cái màu này từ đây này. Đây cho xem một cái ảnh từ đầu thì nó dễ hơn. Cái ảnh của chúng ta đó là từ Photoshop này.
Chúng ta chọn vào sửa ảnh này, chúng ta chọn vào chính cái ảnh này, đúng chưa? Lúc này tôi chọn vào image nhá, tôi chọn vào đây và tôi chọn vào Ctrl M cho các bạn này. Các bạn có thấy là biểu đồ nó như này không? Nó giống như Ctrl L của chúng ta thì cái này cái từ đây đến đây này, đây là thiếu đậm này, còn cái này là thiếu sáng này, nhưng cái này nó không có thanh gạt sáng tối đậm, mà nó có cái này cho các bạn. Các bạn gạt vào đây từ đây này, cầm này, kéo vào đây này, người ta gọi là lấy đậm, nhưng không được đưa lên như này nhá, nhớ chưa? Phải đi theo sát đường biên này, nhìn chưa? Rồi phần thứ hai là cái này người ta cũng không bao giờ kéo xuống đây mà người ta phải kéo gạt như này, người ta phải tăng sáng, nhìn thấy chưa? Có nghĩa là cái Ctrl M thì nó lại không có phần là gì đậm trung gian sáng, mà nó phải kéo sang dạng như này, nhìn chưa? Chúng ta giữ phím Alt reset lại, nhớ nhá, làm sai mình có thể reset lại, nhìn thấy chưa? Nào chúng ta cũng có thể chỉnh theo cái cách gì, sổ xuống và chọn vào kênh red này, chúng ta có thể cầm điểm này chúng ta kéo vào đây, nhìn chưa? Và sau đó thì chúng ta sẽ cầm cái điểm này chúng ta kéo vào đây. Các bạn có thấy nhìn tôi chỉnh chưa? Cấp độ thứ hai các bạn sổ xuống, tôi chọn vào kênh green thì cũng tương tự như vậy, tôi cầm điểm này tôi kéo vào đây và điểm này tôi lại kéo vào đây, được chưa? Tiếp theo tôi chọn vào kênh blue thì tôi sẽ cầm điểm này tôi sẽ kéo vào đây, và tất nhiên tôi cầm kéo vào đây thì có phải giống hệt như kênh cái lệnh mà chúng ta vừa làm không ạ? Nhưng cái này nó khác ở chỗ Ctrl M như sau, đó là nó chọn được vị trí sáng tối trên tấm ảnh để kéo. Đấy nhá, các bạn nhìn này. Các bạn có nhìn thấy một tấm ảnh này không ạ? Ví dụ nếu mà tôi chọn vào Ctrl M thì đây nó khác ở chỗ này, nó có cái dạng nó bàn tay. Nhìn bàn tay chưa? Bạn cầm bàn tay này bạn di qua đến đâu thì có nhìn thấy cái thanh gạt nó tự chạy theo không? Nhìn này, chỗ này là trung gian này. Ví dụ bạn đẩy lên mặt thì nó lại sáng ở phía trên này. Đây là khu sáng này, đây là khu tối này, nhìn chưa? Vậy bạn muốn là đẩy cái mặt lên thì bạn chỉ cần tích vào đây này, nhìn này, tích vào đây phát nhá, cầm này, kéo chuột lên này, tự khắc mặt sẽ sáng lên chỗ này. Nhìn thấy không? Có nghĩa tôi gẩy ở sáng cái phần khu mặt nhá. Rồi nhưng chỗ này các bạn có nhìn chỗ này chưa? Đây là phần tối mà tôi cầm cái điện tôi kéo xuống như này đúng không? Thì các bạn có thấy là tự khắc nó sẽ tạo tương phản cho hướng mặt không ạ? Nhìn chưa? Trước sau này. Thấy chưa? Có nghĩa là nó đo được cái vị trí mà đậm nhạt trên một tấm ảnh của các bạn thì người ta dùng như này. Đấy, nó hay chỗ là nó sẽ có cái bàn tay cho các bạn. Hiểu cái này chưa? Tiếp theo nữa là nhá, chúng ta sẽ có một cái thuộc tính nữa cho các bạn xem, đó là gì? Đây tôi sẽ Ctrl Z lại. Nhưng bình thường khi chỉnh màu như tôi đã nói bạn biết, nếu chỉnh theo miếng liền thì người ta chọn vào đây, bởi vì nó sẽ không tạo layer nào cả. Ăn ngay, muốn sửa thì không sửa được đúng không? Bình thường người ta sẽ chỉnh như này, tôi sẽ chọn vào đây Ctrl M này, Ctrl M chính là phần này. Và tôi thường hay chọn cái này. Không phải là tôi chọn chỉnh cái kia, bởi vì chỉnh cái kia thì đôi lúc bị sai, mình chỉnh nó mệt lắm. Sai thì tôi sửa lại này. Các bạn có đồng ý với tôi là nếu tôi đưa điểm chấm này về vị trí đó là cái gì? Vào vị trí này đâu có phải như này không? Các bạn biết là tôi đưa vị trí này là cái gì không ạ? Là đây là ghi 50%. Mà đã là ghi 50% thì các bạn biết là khi tôi dùng hòa trộn là short line và overlay thì có phải có tác dụng gì không ạ? Nhìn nhá. Đoạn này mà không nhớ hòa trộn thì chúng ta sẽ không bao giờ biết được đoạn này là overlay này. Các bạn nhìn là trước sau tôi sẽ không có tác dụng. Có nhìn thấy không? Nhưng do cái biểu đồ của chúng ta là gì? Tôi tích đúp lại cho bạn xem này, nhìn này. Nếu tôi châm ở đây một điểm giữa là điểm gốc thì là điểm gánh. Tôi cầm cái điểm này tôi kéo lên trên thì có phải sáng không? Và tôi cầm điểm này kéo xuống dưới là tối không? Vậy thì có phải là màu tối sẽ tối hơn, màu sáng sẽ sáng hơn không? Bởi vì lúc này nó là thiên về ghi sáng và ghi tối rồi. Hiểu cái này không ạ? Tôi tự tích vào đây một điểm nhá, nhìn thấy chưa? Nếu tôi cầm điểm này tôi kéo đến đây thì mặt sẽ sáng. Nha, cho các bạn xem, nhìn thấy chưa? Cầm này kéo xuống dưới này, nhìn thấy nhá. Bây giờ chúng ta kiểm tra trước sau này. Các bạn có nhìn thấy chưa? Nhìn nhá. Trước sau. Ok, trước sau này, trước này. Ảnh như này nhá, nhưng bây giờ bạn có nhìn thấy áo và độ màu của cái cô gái sẽ khác không? Có nhìn thấy màu đậm sẽ đậm hơn, màu sáng sẽ sáng hơn một độ không ạ? Nhìn đây trước này. Không có không ạ? Nhưng mà tích vào đây, có đúng không? Thì cái này nó sẽ áp dụng cho các bạn là khi chỉnh về sáng tối cho một tấm ảnh thì các bạn có thể là dùng theo cách như này được để tạo ra sắc độ cho tấm ảnh, nhưng với điều kiện là hòa trộn màu là bằng overlay hoặc là short line. Nhìn này, trước sau này. Các bạn có thấy một độ đậm tôi sẽ đậm thêm một độ không ạ?
Độ sáng và độ, bởi vì lý do là tôi tích vào đây, điểm giữa của tôi là ghi 5%, ghi 50%, ghi 50%. Nhưng cái màu này là màu sáng kéo lên đây, và màu này là tối thì tối lên đây, thì có nghĩa là chỗ này từ đây đến đây là ghi đậm, sẽ làm cho đậm ảnh. Còn cái này là màu ghi sáng sẽ làm cho sáng ảnh, nên chính vậy cái má sẽ sáng hơn. Còn những cái vần này nó sẽ đậm hơn, nên chính vậy nó sẽ làm cho tương phản cho cái ảnh của bạn tốt hơn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Rồi nhá, tiếp theo này. Trong cái phần này của các bạn nữa là nó sẽ có cái thuộc tính gì? Nó có một cái thuộc tính là làm màu cho tấm ảnh của các bạn theo dạng như là xanh vàng. Có nghĩa là các bạn nhìn thấy cái màu xanh blue đối nghịch với màu vàng chưa? Thì người ta có thể phủ lên một lớp ảnh như vậy. Ctrl O. Tôi sẽ để ra cái phần download. Tôi sẽ kéo xuống một tí nữa. Ở đây thì nó có rất nhiều những thể loại ảnh cho các bạn. Ok, chúng ta chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn đến một cái ảnh, một cái cô gái như thế này chẳng hạn. Nhìn chưa? Theo thông lệ bình thường người ta sẽ sổ xuống cho các bạn nhìn, và lúc này tôi sẽ có một cái lệnh, đó là lệnh gì? Các bạn có nhìn cái ảnh chưa? Và với cái này thì người ta sẽ có một cái bàn tay cho các bạn, cái bút nhá, nhìn thấy chưa? Đây ạ, cái bút này các bạn tích vào đây cho tôi. Và sau cái phần bút này thì các bạn sổ xuống và chọn cho tôi cái thuộc tính, đó là kênh blue. Mà kênh blue chính là màu xanh đúng không? Các bạn chỉ cần dùng cái bút xanh này bạn kẻ từ trái qua phải thì ngay tức nó sẽ cân bằng giữa sáng và tối, nhưng dạng là màu vàng và màu xanh. Nhìn nhá. Cái này là một tông màu người ta hay dùng hòa trộn này, người ta cầm kéo đây, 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 kéo đây. Các bạn có nhìn thấy chỗ xanh nó sẽ là xanh chưa, và chỗ sáng này sẽ là vàng chưa? Bởi vì đây là hai màu đối nghịch, người ta chuyên gia làm những cái màu cổ điển thì người ta có thể dùng phương pháp này. Và sau khi đã chọn xong phương pháp này thì các bạn có hai cách làm này. Một là người ta sẽ sổ xuống, người ta kéo vào đây. Người ta, em nhìn thấy giảm phin chưa? Thì tông màu này trước sau này. Nhìn chưa? Có nghĩa là khu vực tối rồi sẽ phủ xanh để tạo ra cái tín hiệu. Ảnh cổ điển người ta sẽ làm theo cái này. Ảnh cưới các bạn cũng thể làm ảnh này được. Loại thứ hai là các bạn xem sao bạn tăng cái giá trị lên, bạn hòa trộn shortline cho tôi thì khu vực đậm sẽ làm sao ám với cái khu vực màu xanh, còn khu vực sáng sẽ ám vàng. Thì này trước sau này. Các bạn nhìn đây, đậm sẽ ám xanh chưa? Và tùy thuộc là ám xanh bao nhiêu thì mắt phải nhìn nó là gì, phải giảm cái phi này đi. Rồi muốn ám xanh là bao nhiêu thì tùy thôi này, nhìn chưa? Thì đây là một cách phủ màu của chúng ta. Được chưa? Tiếp theo nhá. Thì cái này nó còn một cái nữa, đó là gì? Thay đổi màu da. Thay đổi màu da cho gương mặt của các bạn. Có nghĩa là bạn muốn lấy tông màu da của thằng kia áp vào từ tông màu mặt của các bạn, thì bạn làm như này cho tôi. Ctrl O. Thay đổi tông màu da. Chúng ta sẽ bật cái này lên và chúng ta tìm đến một cái cô cho nó sáng. Ok, tôi sẽ chọn vào cái biểu tượng này vào này đi. Sẽ phóng to được không? Ok, được rồi. Ctrl O lần thứ hai. Chúng ta sẽ chọn một cái ảnh. Và nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta sẽ lấy màu từ hai cái da mặt này nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Đây, nhiệm vụ của chúng ta lấy da mặt đấy. Thì ở đây nó có mấy cái vùng màu cho các bạn cần lưu ý cho tôi, đó là gì? Bạn lấy được cái màu. Nhìn nhá. Bạn để ý này. Muốn lấy được cái khu vực màu như thế này, đây là khu vực màu trung gian, đây là khu vực màu tối, thì bạn sẽ dùng cái công cụ lasso là số 1 này. Bạn khoanh qua khu màu tối cho tôi. Nhìn chưa? Và với khu màu tối này bạn sẽ phải đánh bão hòa toàn bộ tất cả cái màu chỗ này lên để lấy một cái màu chung, bởi vì trong này nó có rất nhiều giải màu, không thể đọc được hết được. Nhưng mình lấy màu chung là màu đậm. Chúng ta chọn là filter, chúng ta chọn vào blur, và ở đây nó sẽ có một cái lệnh là làm nhòe. Nhìn chỗ này chưa? Nhìn đọc màu chưa? Tiếp theo, phần thứ hai bạn sẽ lấy vào khu vực này là khu vực trên trán cho tôi.
Và cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ phải làm gì? Chúng ta sẽ quét qua vị trí của trán. Đó, chúng ta chọn filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào vị trí. Đây là khu vực màu trung gian. Và tiếp theo chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ có được khu vực màu sáng này. Các bạn nhìn thấy khu vực sáng của tôi chưa? Và cái này các bạn cũng chọn filter, các bạn sẽ chọn vào blur và bạn chọn vào vị trí sáng. Lúc này bạn có 3 màu, nhìn thấy 3 màu chưa? Sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì các bạn có thể cắt một cái vị trí cái chân dung này sang bên cái vị trí mà chúng ta đang làm. Chúng ta có thể ấn vào Ctrl X rồi sang cái file thiết kế của chúng ta lấy được 3 cái màu cô gái rồi. Ctrl V, các bạn nhìn này của tôi chưa? Đây, kéo ra đây. Thì theo cái tông lệ bình thường thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái chỉnh màu nhá. Nhìn này, chỉnh màu chúng ta chọn vào chỉnh màu bằng Ctrl M. Nhìn Ctrl M chưa? Với cái Ctrl M này nó có 3 cái đầu bút. Các bạn có nhìn thấy 3 đầu bút chúng ta nó có đậm, trung gian và sáng không ạ? Thì các bạn tích đúp vào đây cho tôi đậm này, bạn tích đúp vào đây này, nhìn chưa? Thì nó sẽ ra cái mã màu cho các bạn, thì các bạn chỉ cho tôi đó là vị trí gì? Lấy được cái màu đậm của thằng này, thằng mặt của thằng này, có lấy tông màu của thằng khác. Chọn vào đây cho tôi. Nhìn chưa? Chọn nhá. Quên mất chúng ta sẽ phải chọn vào vị trí phía trên nhé. Quên mất chúng ta chọn vào đây. Nào, tích đúp vào đây. Nhìn này, đậm nhất này. Bạn hãy chỉ vào đây lấy màu cho tôi. Nhìn chưa? Lấy màu rồi, đúng chưa? Ấn OK. Yes này. No này. Nhá, có nghĩa là sau khi bạn chỉnh xong thì bạn được quyền là chỉ cái vị trí màu các bạn mong muốn, ví dụ nâu như này. Thì lúc này các bạn chỉ cần chỉ vào đây là chỉ vào màu đậm của chúng ta là gì, là cổ này, tích vào đây ạ. Nhìn thấy lấy màu này chưa? Hiểu lấy được cái màu thằng này chưa? Rồi nha, tiếp theo này. Có nghĩa là nếu mà em làm như này thì em làm sao? Cái hình của chúng ta có thể đẩy lên phía trên để lấy chọn màu cũng được, cho chính xác này. Tôi tích vào đây cho các bạn làm lại nhá. Nhìn này, tích đúp vào đây. Bạn sẽ chỉ vào đây là màu đậm cho tôi và tích đúp vào trước nó để cài đặt này. Sau đó chỉ sang vị trí vùng màu này, nhớ chưa? Ấn OK, thế là lấy được cái màu. Và lấy được cái màu thì đừng ấn giết. Mà ấn nâu có nghĩa là chúng ta lấy cữ thôi. Nha, ấn vào đây và lúc này chúng ta chỉ vào cái vị trí. Ví dụ bút này là chỉ vào đậm thì lấy phần đậm, nhưng mà lại lấy theo tông màu của đậm thằng này. Nhìn chưa? Nên tôi chỉ vào phần cổ này, tích vào đây phát thì tự khắc nó sẽ ôm cổ cho các bạn. Nhìn này chưa? Rồi, phần thứ hai các bạn sẽ có một cái tông màu thứ hai, đó là cái này đúng không? Bạn tích đúp vào cho tôi lần thứ hai. Cài đặt màu thì bạn chỉ vào đây là vị trí số 2. Nhìn chưa? Bạn ấn OK thì lúc này nó yêu cầu viết lên đâu thì mình đâu. Thì lúc này các bạn có đồng ý với tôi là cái bút này phải chỉ vào trán không? Chỉ trán sẽ lấy được cái màu của thằng này. Nha. Và cái thứ ba của các bạn là gì? Bạn có cái bút sáng này đó, bạn lại tích đúp vào cho tôi. Làm sao? Lại lấy màu cho tôi bằng cách là tích vào đây, lấy chỉ màu. Nhìn chưa? Và lúc này tôi ấn OK để nó sáo. No. Thì có phải tích vào đây thì có phải chỉ vào phần này không ạ? Nhìn chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong thì hai cái màu của cái mặt nó sẽ tương đồng với nhau. Nhớ nhá, tôi sẽ ấn vào đây cho các bạn sau khi làm xong, và trước sau chúng ta này. Tôi có hiểu bản chất của cái việc lấy tông màu mặt của thằng khác các bạn. Và cái này là người ta chuyên gia dành cho việc để làm sao lấy được tông màu của người khác thì chỉnh ảnh đấy ạ. Em có thể lấy từ màu của người khác ạ. Và sau này nếu mà bạn lấy được tất cả các hệ màu trên một tấm ảnh khác thì bạn nôi sang ảnh của mình được không ạ? Không phải là chân dung đâu ạ, mà là tất cả tông màu nhá. Nhưng lúc này các bạn có thấy tôi chỉ phân ra 3 loại màu không? Có đậm, trung gian và sáng không ạ? Nếu sau này có 5 màu sao? Đúng không? Vậy thì chắc chắn là phải liên quan đến gradient map của chúng ta rồi. Chúng ta chọn từng khu rồi, đúng không ạ? Thì đây là một trong những cách mà tôi đang hướng dẫn cho bạn về cái cách là chọn màu mặt với nhau với Ctrl M. Và Ctrl M nó hơn so với Ctrl N ở chỗ là nó có thể chỉnh theo gì? Đường cong. Ví dụ. Được chưa? Đây này. Ví dụ nhá, cái Ctrl M đấy, tại sao nó lại hơn ở chỗ thằng kia này? Ctrl M đấy. Các bạn có thấy rằng là khi chỉnh như này tôi có thể chỉnh được sắc độ của nó bằng cách là tôi chỉnh theo đường cong. Các bạn nhớ nha, chỉnh theo đường cong bằng cách là tôi sẽ làm sao? Tôi tích vào điểm này, nhìn tích vào điểm giữa này. Thì có phải cái điểm này là làm sáng này không ạ? Nhìn này, các bạn cầm cái kéo này thì có phải là sáng ạ? Nhưng mà điểm này tôi lại kéo xuống tối như này đúng không? Thì cái này nó lại tạo ra một cái biểu tượng cho các bạn là tạo ra sáng tối để khi mà chúng ta chỉnh theo đường cong ấy, cầm cái kéo đây. Nha. Đấy nhá, cầm này, kéo này. Chúng ta sẽ cầm điểm kéo lên đây, ví dụ như là cái điểm này của chúng ta. Đây sáng này. Đây là điểm này. Cầm điểm này kéo lên tối đây. Cái này đẩy lên đây sáng này. Nhìn đây chỉnh đường cong chưa?
và nó giữ được cái khu vực trung gian của các bạn, nhìn không ạ? Nha, nó giữ được khu vực trung gian. Có nhiều người bảo là thấy vậy thì em muốn chỉ chỉnh cho cái phần sáng nó còn phần tối trung gian giống nhau được không ạ? Ok, gì này. Vậy thì có phải là đồng ý với tôi là nó sẽ có một cái phần. Thế nhá, các bạn có nhìn thấy cái phần bàn tay mà chúng ta đã chỉ đúng không ạ? Rồi chúng ta chọn vào đây. Đâu rồi? Tôi sẽ chỉnh lại cho các bạn. Ctrl M nhá. Nào các bạn nhìn vào đây rồi. Đây, bàn tay nhìn thấy bàn tay chưa? Chúng ta muốn chỉnh cái mặt đúng không? Đánh dấu cho tôi. Nhìn thấy mặt này có chốt này chưa? Sau khi chốt xong thì bạn có nhìn này, nếu tôi kéo này thì nó bị ảnh hưởng cái thằng này không? Tôi muốn cái phần này giữ nguyên đúng không? Thì người ta mới sinh ra cho bạn này, nhìn này, chỉ vào mặt, đánh dấu mặt. Sau đó tôi chỉ phần này đúng không? Tôi đánh dấu nhảy được không ạ? Tôi đánh dấu nhảy được không ạ? Tôi chốt lại mấy chỗ để nó không bị ảnh hưởng về cái màu của tôi được không ạ? Có hiểu cái phần đánh dấu này không? Lúc này tôi mới cầm cái điểm sáng tôi kéo lên trên. Thì các bạn có nhìn thấy mặt của tôi chỉ làm sao? Chỉ phần này làm sao? Ra mặt sáng đây này, nhìn này. Nhìn chưa? Có nghĩa là mình được quyền chốt các điểm của cái Ctrl M và làm được điều đó. Phần thứ hai tôi nói lại cái phần này nhá, các bạn để ý này. Trong tất cả những cái ảnh mà chúng ta muốn chỉnh cái phần trung gian, chúng ta giữ nguyên và sáng hơn, đậm hơn này. Các bạn chọn vào Ctrl M cho tôi. Trong phần Ctrl M thì có phải là chúng ta sẽ có biểu tượng là chúng ta cầm điểm này kéo lên đây đúng không ạ? Thì có phải các bạn trở thành ghi 5% chưa? Thì có phải tôi chốt điểm này ở đây là giữa là vẫn là 50%, nhưng mà tôi cầm điểm này tôi kéo lên trên đây thì có phải sáng hơn không? Tối hơn không? Đoạn này nhá, quan trọng này, kéo người vào tối nhá. Nhớ chưa? Tối hơn, cái này sáng hơn này. Thấy chưa? Có nghĩa là nó sẽ sinh ra một cái lớp, đây là màu ghi là ghi sáng, còn ghi này là ghi gì? Vậy thì sau khi mà dùng xong thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi dùng hòa trộn short line thì có phải nó sẽ làm sao? Đậm sẽ đậm hơn và sáng sẽ sáng hơn không ạ? Có nhìn thấy tôi đang gẩy chưa? Thì cái này là chuyên gia để việc mà làm sáng tối cho các bạn trên tấm ảnh của các bạn. Và nhớ là muốn sáng tối cho một tấm ảnh như thế nào thì bạn lấy vùng sáng hay lấy vùng tối, thì đấy là việc của chúng ta có thể làm được điều đó, được không ạ? Ok, cũng tương tự như vậy thì các bạn có thể nhìn thấy Windows và chúng ta chọn vào kênh màu á. Kênh màu của chúng ta kênh này, nhìn thấy kênh red chưa? Kênh này thứ hai green này, chứ kênh blue chưa? Thì ví dụ trong phần này thì bạn muốn chọn sáng hay chọn tối. Thì các bạn lưu ý cho tôi nhá. Image này, cái Ctrl N chúng ta hiểu rồi. Đâu rồi, chúng ta chọn vào kênh màu và tôi sẽ để ở đây. Ví dụ bạn muốn chọn cái khu vực sáng này thôi. Thì có phải là khi mà chọn vào Windows mà chọn vào kênh màu như này thì bạn sẽ nhìn thấy kênh này, chúng ta nhìn thấy ghi sáng rõ ràng không? Chúng ta chọn vào kênh này, kênh tối không? Trung gian đây. Nhìn chưa? Thì phần này là phần trung gian này, bạn muốn lấy phần trung gian mà đẩy lên thì bạn giữ phím gì? Ctrl và tích vào đây đúng không? Nhìn chưa? Và sau khi đã lấy xong nha, các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ làm một cái thao tác như này nhá. Tôi sẽ trở về này, Windows, chúng ta chọn vào kênh màu. Tôi trở về màu này. Thì lúc này sau khi trở về màu thì tôi đang ở vùng chọn nhưng mà ăn theo độ hòa trộn. Tôi sẽ chọn vào Ctrl gì? Ctrl N được không ạ? Thì có phải những cái vùng chọn tôi đang chọn đó? Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đấy nhá. Các bạn có thấy không? Rõ ràng chưa có gì cả đúng không ạ? Nhưng khi bạn nhìn này, tôi tích vào đây, tôi sẽ chỉnh trung gian cho nó bằng cách tôi chỉnh tối này. Cái này tôi sẽ chỉnh sáng này. Có nghĩa là tôi áp dụng cho trung gian, còn phần này nhìn trước sau này. Không phải chỉnh cả đâu ạ. Nhìn chưa? Phần thứ hai bạn có thể chỉnh vào đây để làm sao giảm bớt cái màu đỏ đi bằng red này, nhìn thấy chưa? Red của chúng ta này, cầm này đang thiếu này. Thế là thiếu màu đỏ này, nhìn thấy chưa? Bớt đỏ đi. Đẩy tí này lên xanh tẹo, kéo vào đây. Được chưa? Sau đó tôi sẽ chỉnh kênh green, tôi kéo vào đây. Đoạn này có thể mất màu ghê. Đấy, tại vì nó chỉ là cái màu ở giữa thôi, các bạn nhìn nào màu ở giữa chưa? Nên là khi mà chỉnh thì chúng ta sẽ chỉnh vừa độ thôi. Chúng ta cầm này kéo đây, Cuối cùng tôi sẽ chọn một kênh blue. Tôi sẽ cầm tôi kéo vào đây, và cái này tôi sẽ kéo vào đây chẳng hạn như này. Nhìn chưa? Và trong trường hợp khi mà kéo như này thì cái vàng này, các bạn nhìn thấy kéo vào đây thì vàng nhiều này, vàng ít thôi. Cầm này, kéo vào đây. Đây là một tấm ảnh của chúng ta, và sau khi chọn được xong thì các bạn sẽ có thể hòa trộn là một là short line và giảm độ đi là bao nhiêu phần trăm trước sau. Được chưa?
Thì chính vì những cái này thì chúng ta mới làm cho tấm ảnh của chúng ta nó mới tốt được, tùy thuộc theo vấn đề là bạn đặt câu hỏi đối với tấm ảnh của các bạn nha. Thì vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn về cái Ctrl M, và nó có một cái phần mà các bạn rất là quan trọng, đó là thay đổi màu, tông màu của một cái chân dung từ A sang B. Nhớ là cái lệnh của chúng ta trước khi mà làm về cài màu thì nhớ là chúng ta phải tích vào biểu tượng là Ctrl M, được không ạ? Và trước khi Ctrl M thì chúng ta chọn khu vực đậm màu, thì chúng ta phải tích đúp vào nó trước để chọn màu, và chọn xong thì ấn No nhá, hiểu chưa? Sau đó mình mới chỉ vào gương mặt của mình thì mới được chưa? Ok, bây giờ thì tôi sẽ tạm dừng này đã.